Paris is a beautiful city in the France. Many people visit the Eiffel Tower every year. Ôi, mình đọc hơi kém. Tổng điểm là 5.1 và các có điểm thành phần nhận xét. Đấy, Paris. Xin chào mọi người, mình xin giới thiệu về dự án Antop. Vậy tại sao lại có dự án này? Chuyện là mình được sếp giao cho một nhiệm vụ, đấy là nghiên cứu và phát triển một đề tài có tính thực tiễn, ứng dụng được vào thực tế, có các chức năng thú vị và hấp dẫn, đặc biệt là các đề tài cần kết hợp nhiều công nghệ AI, location socket, push notification, animation, đồ họa, vân vân. Sau khi tham khảo một số ý tưởng và trao đổi lại với sếp thì mình đã thống nhất và lựa chọn triển khai dự án có tên là Antop, ứng dụng di động nhằm hỗ trợ người học tiếng Anh luyện tập kỹ năng đọc nói. Ứng dụng cho phép người dùng ghi âm giọng đọc của mình và nhận phản hồi ngay lập tức từ hệ thống AI, bao gồm chấm điểm theo các tiêu chí kỹ năng nói, gợi ý sửa lỗi cụ thể và đề xuất lộ trình luyện tập phù hợp theo thời gian. Về phần công nghệ sử dụng, phần phía frontend mình sử dụng Relative CLI, backend là Node.js, cơ sở dữ liệu mình sử dụng là MySQL. Các thư viện ghi âm phát lại. Phần AI chuyển từ âm thanh thành chữ mình sử dụng thư viện Whisper. Phần AI chấm điểm mình tích hợp API của Gemini và xác thực người dùng Genuity, gửi email thông qua Node Mailer và SMTP. Rồi đi vào phần ứng dụng hệ thống. Khi mà bắt đầu hệ thống thì sẽ vào màn hình đăng nhập. Nếu mà các bạn chưa có tài khoản sẽ ấn nút đăng ký. Các bạn sẽ đăng ký theo email nhé. Ví dụ mình đã tạo một email mới đây, Vũ Tuấn 2364@gmail.com. Ok. Vũ Tuấn 2364@gmail.com. Mình đặt tên là Tuấn đi, để mật khẩu đơn giản là 1 nhé cho dễ. Mình ấn đăng ký thì các bạn kiểm tra bên mail. Đăng ký thành công, vui lòng nhập mã xác nhận ở bên mail. Đây, đã có mã xác nhận, các bạn mở ra 393596. Đấy nhé, mã xác nhận vừa mới gửi xong nhé. 393596. Xác minh tài khoản đã được xác minh. Ok rồi, bạn đăng nhập lại với cái tài khoản vừa rồi, Vũ Tuấn. Đây, mật khẩu 1. Ok, đăng nhập. Đây, khi mà đăng nhập thì đây là giao diện home, giao diện chính của ứng dụng, có thể giúp các bạn chọn luyện đọc. Để có nhiều dữ liệu thì mình sẽ sang một cái tài khoản mà trước đây mình có luyện đọc rồi, có nhiều dữ liệu cho các bạn dễ nhìn hơn nhé. Đây, ok, đây là tài khoản của mình. Khi mà các bạn có thể luyện đọc theo chủ đề này, hoặc là các bạn có thể tự nhập nội dung để luyện đọc. Ok, mình thử luyện đọc theo chủ đề nhé. Mình chọn chủ đề bất kỳ, du lịch đi. Đây đi. Paris is a beautiful city in the France. Many people visit the Eiffel Tower every year. Đấy, khi mà ấy xong thì sẽ đợi một lúc cho hệ thống chấm điểm bằng AI. Đây mình có bật sẵn lock ở bên backend đây này, Just Whisper này. Đấy. Và Whisper đang chạy này. Và đợi một lúc thì sẽ có kết quả điểm. Ôi, mình đọc hơi kém. Tổng điểm là 5.1 và các có điểm thành phần nhận xét. Đấy, Paris. Những cái từ mình đọc sai dẫn đến việc truyền đạt sai nội dung này. Ok, đấy là về phần chấm điểm. Tiếp theo thì tiếp theo là phần chọn nhập nội dung tùy chỉnh nhé. Ví dụ mình có thể nhập bất kỳ một văn bản gì, mình nhập một từ đơn giản như là hello đi. Ok, bắt đầu đấy. Hello. Rồi, phần chấm điểm này nhanh hay chậm sẽ phụ thuộc vào mạng nhanh thì chấm nhanh. Các bạn đợi một chút nhé. Rồi, mình đọc hay thế mà được có 7/9.
Đây có các cái điểm thành phần phát âm, ngữ điệu, tốc độ. Ok, đoạn phát âm từ hello rất rõ ràng, tuy nhiên ngữ điệu chưa chính xác, đã lên giọng ở cuối từ. Ok, ngoài ra thì các bạn có thể quét văn bản nhé. Mình trường hợp nhé, quét đây. Ok, đó nó đổ lên cho dữ liệu đấy. Các bạn có thể xóa đi nếu mà không ưng, hoặc là có thể chụp lại luôn. Đây ví dụ mình chụp một cái không có chữ đi, xem nó nhận được không. Đó, không nhận diện là văn bản. Ok, xóa đi. Đấy, đấy là phần nhập nội dung tùy chỉnh. Ok. Ngoài ra để giúp gọi là hỗ trợ tốt hơn cho việc học thì mình có tích hợp thêm một con chatbot. Đây là cái lịch sử trước đây mình đã hỏi nó. Thì con chatbot này nó chỉ trả lời những cái câu hỏi mà liên quan đến tiếng Anh thôi nhé. Ví dụ mình sẽ hỏi nó một câu bất kỳ nhé. Hello và là gì đi, hello là gì đi cho dễ, cho mọi người dễ hiểu, nhìn được từ mình. Hello là gì? Các bạn đợi một chút nó sẽ trả lời. Hello nghĩa là xin chào, đây là một câu chào phổ biến và thông dụng. Ok. Nếu mà các bạn hỏi những cái chủ đề mà nó không liên quan đến tiếng Anh nhé, ví dụ mình hỏi Sơn Tùng MTP là ai, mình có một câu về mạng xã hội đi xem nó có biết không. Đó, nó trả lời luôn. Xin lỗi, tôi chỉ hỗ trợ các câu hỏi liên quan đến tiếng Anh, cho nên các bạn hãy lưu ý phần này nhé. Đấy là phần chatbot. Tiếp theo là về phần tiến độ học tập theo dõi dưới dạng biểu đồ. Thì mình mục đích của mình chuyển sang cái tài khoản của mình bởi vì mình đã luyện 7 ngày, nhìn nó sẽ tường minh hơn. Đây là các cái bài mình đã luyện. Ví dụ mình có thể ấn vào biểu đồ để xem chi tiết ngày hôm nay mình đã luyện. Ví dụ hôm 23 tháng 7 này. Đấy, mình đã luyện những cái bài này. Không điểm mình đã không đọc bài này. Đấy, ví dụ điểm thấp không nhận diện là văn bản này. Thì những cái bài mà điểm thấp ví dụ như 3.4 và 9 thì các bạn có thể ấn luyện lại nhé. Kể cả những bài điểm cao các bạn cũng có thể ấn luyện lại được, nhưng mà ý là có các cái nút để luyện lại đấy. Đây ví dụ mình xem dưới hôm 25 tháng 7 hoặc là 26 đi. Ok, với những bài này đây ví dụ cả bài điểm cao các bạn có thể ấn này luyện lại thì nó vẫn ra đấy, sẵn rồi, và cả ấn kia mình luyện lại thôi. Ok rồi, đấy biểu đồ các bạn có thể xem 7 ngày hoặc là 30 ngày. Ok, mình nhấn nhầm ở phía dưới đây, xem 30 ngày. 30 ngày thì nó ở đoạn dưới cơ. Ok, ngoài ra thì phía dưới là danh sách lịch sử và tất cả các cái bài mà đã học. Đây là tất cả, các bạn có thể tìm kiếm dễ dàng qua bộ lọc tin tức này. Đó. Khi mà kéo hết dưới cùng nó sẽ hiện là đã tải bằng khi nhé. Ví dụ các cái điểm bài thấp, ví dụ 3.4 này thấp, ấn mình lại vẫn được như vừa nãy thôi. Ok. Đấy là về phần theo dõi tiến độ học tập, để các bạn có thể nhìn thấy cái biểu đồ mình đang đi này, đang đi lên xuống này. Về phần thông báo, mình sẽ làm một cái phần thông báo đề xuất học tập. Tức là sao? Ví dụ như những cái bài mà các bạn luyện điểm thấp, ví dụ như bài này các bạn luyện được có 6.8 này, thì hệ thống sẽ đề xuất là bạn đã từng luyện có điểm thấp, hãy thử lại nhé này. Ok, hoặc là gợi ý từ AI, một bài nào đấy từ AI. Ok, hoặc là đây chủ đề mà các bạn đã ít luyện, tức là cái bài này bạn chưa từng luyện đấy, hoặc là ít đọc đến nó thì nó sẽ gợi ý cho, hoặc là bài mới. Ok, thì đấy là các cái thông báo. Đó, nó cũng tương tự thôi. Còn về phần cuối cùng là về phần tài khoản, các bạn có thể cập nhật thông tin này. Các bạn nhìn cái thông tin của mình hiển thị từ mình, các bạn có thể cập nhật thông tin nhé. Có thể chọn ảnh hoặc chụp ảnh, mình tự chọn ảnh nhé. Thư viện đây đi, chọn cái ảnh khác lưu. Ở ngoài chọn ảnh nhé, có thể đổi tên luôn nhé. Đã cập nhật thành công. Cập nhật xong nhé, quay ra tab home này, nó cũng đã cập nhật trên này này. Ok, tiến độ vẫn thế. Đây là cập nhật thông tin nhé, có thể đổi cả tên luôn, cộng 1 nhé. Ok, đấy. Đổi tên nó sẽ nhanh hơn đổi ảnh. Về phần đổi mật khẩu thì các bạn phải nhập đúng mật khẩu hiện tại. Ví dụ với là mật khẩu mới này là 2, chẳng hạn mình đặt sai mật khẩu lên 7 đi, không khớp. Ok, 2 nhé. Ví dụ nhập sai mật khẩu 1 thì mình nhập 5 đi, sai mật khẩu cũ. Đấy, nhập 1. Ok, đã cập nhật thành công. Mật khẩu mới là 2 nhé. Ngoài ra có chức năng là góp ý và báo lỗi hệ thống. Ví dụ như là các bạn gặp một trường hợp đấy là nó bị đơ, hoặc là bài đọc chưa được hay, bài đọc chưa hay,
Các bạn có thể gửi ảnh minh họa hoặc là không cần bài đọc chữ hay nữa. Đây ví dụ ảnh cái gì đấy, ví dụ là đây đi. Ok, và ấn góp ý thì sang bên mail, góp ý thành công. Khi mà góp ý thành công thì sang bên mail đây, mình lót lại sang bên mail đó, 4L08 vừa xong đấy, góp ý từ người dùng nhé. Đó, cái ảnh mình vừa tải lên đây này, bài đọc chữ hay đấy. Đấy là cái mail này mình dùng để chuyên để lưu những cái góp ý. Còn sau này các bạn nếu muốn ấy thì các bạn có thể thay cái mail ở trong code bằng mail của các bạn. Ok, và đăng xuất. Có một chức năng nữa là quên mật khẩu, ví dụ như là cái mail vừa rồi của mình không nhớ, mình thay hai mình không nhớ, nhấn gửi liên kết. Đây nhá, kiểm tra email nhé, mật khẩu mới này, nó thông báo luôn về mail này 943728 943728 943728 đó. Ok, các bạn có thể cập nhật lại mật khẩu cho đỡ quên. 943728 đổi lại thành 1 nhé. Các cái mật khẩu này 943728. Ok, đổi khẩu thành công. Đó, đấy là về phần tổng quan tất cả các cái đã có trong hệ thống của mình. Ok, rồi mình chia hết.